này san vào sâu hay như nào? San vào sâu hết à? À. Này xây cao nữa không? Thấp quá nhỉ. Cái múc hẳn vào tí trong cho nó thấp xuống. Chết đấy nhỉ. Tường hơi bị cong rồi đấy nhỉ. Đoạn dưới này hơi cong rồi nhỉ. Hôm nọ mềm quá rồi không? À, nó mềm quá. Làm hành lang không? Một cây ngang không? Hay trẻ con nó sợ nó ra nghịch. Một cái cây ngáng.
Với là làm cái cây ngang ra cho nó bọn trẻ con nó đi lại. Ừ. Mà nới lắm nhỉ. Này mưa xuống là cũng vẫn nguy cơ lắm ấy. Này đã đổ đây này. Hết rồi. Mai vẫn dài quá. Vẫn đi được hả anh? Xong giá hả chị? À, ok. Làm sân xuống đây mát hơn không ạ? Làm cái ghế ngồi xuống đây cho mát. Cây xanh.
Nó xem nó múc bà á. Ừ, lại lại. Bà đứng đây con quay nào. Thôi lại lại. Xong rồi hả em? Xong rồi không? Nặng lắm tầm này. Nó cho đấy là ai nó đổ hết cho đấy. Mấy giờ? Gần 10 giờ. 9 giờ 26. Lún rồi. Lún. Nhấc phát là lên ngay. Vẫn lên được đấy. Xe ba bánh này rồi còn vợ cháu còn là cuối tháng nào cũng báo qua. Không cần phanh nữa mà. Gì? Online không cần phanh nữa mà. Sao đấy? Thật chứ. À đi. Hả? Online lái mấy rồi nó trôi đi không được. Con này của bác Lai nó ra tiền nên là 4 chỗ 7 chỗ tuổi đề. Đi thôi ra đi. Nó còn cái phải con nữa.
Siêu đấy nhỉ. Lái bao nhiêu năm. Quá ok. Ok.